Trong các cặp đấu đỉnh cao, một sai lầm nhỏ có thể sẽ phải trả giá bằng một ván đấu. Nhưng nếu đó là một chuỗi các pha xử lý micro xuất sắc hơn của đối thủ, khiến trận đấu dần trôi khỏi tay của bạn thì sao? Hãy tìm hiểu cách mà cặp đôi mid rừng của Gen.G đã phá hủy kế hoạch trong ván 5 ở trận đấu chung kết tổng với Team One. Và đây là vấn đề kỹ năng. Hãy nhìn lại đội hình của Team One và Gen.G trong cả hai ván 5 chung kết nhánh thắng và chung kết tổng. Điểm chung dễ thấy nhất đó là Gen.G đều sở hữu cho mình cặp mid rừng là Aurora và Nidalee, nhưng cơ sở vận hành của hai trận là khác nhau. Mấu chốt nằm ở việc Team One kiểm soát Nidalee của Canyon, khiến Gen.G có lợi thế lớn ở trận chung kết tổng, nhưng trận chung kết nhánh thắng thì không. Và đây là lý do. Đầu tiên, trong trận chung kết nhánh thắng, Gen.G là đội bị mất ưu thế ở giai đoạn đầu vì họ bị Team One lấn lướt ở hai điều kiện. Một, cặp bot Jhin, Tamken áp lực đi đường yếu hơn rất nhiều so với Draven và Pyke. 2. Gen.G ở đội xanh và nếu bị tác động vào bùa đỏ đối phương thì đội đỏ sẽ dễ thực hiện hơn vì đơn giản là bùa đỏ nằm ở gần đường dưới. Từ đó, Team One dễ dàng di chuyển 4 người vào khu vực bùa đỏ, khiến cho Nidalee bị giảm sức ảnh hưởng lên ván đấu. Họ đã thực hiện thành công ý đồ. Tụ chung lại, họ vẫn giải quyết được con Nidalee ở trong trận đấu đầu tiên. Trong trận chung kết tổng, Team One đã chọn cho mình Caitlyn và Karma, một bộ đồ có khả năng đi đường rất tốt, nhưng bên kia Duro đã chọn vào Pyke, khiến cho áp lực tầm nhìn ở giai đoạn đầu game của cặp bot Team One là rất lớn và họ buộc lòng phải đi 5 người kiểm soát đầu game ở dưới bot, khiến cho đột biến rừng không có. Vòng rừng bình thường và không còn ai hứng thú hơn Canyon trong tình huống này. Nidalee có được giai đoạn đầu ổn định và Team One không đẩy được lợi thế cho Viego giống như đã từng làm với Lee Sin. Bước ngoặt ở trận đấu then chốt này nằm ở pha trao đổi mục tiêu hay đến từ Gen.G ở 5 phút 40 giây. Cả Gen.G và Team One đều đã cống hiến hai trận BO5 đỉnh cao và với những sân khấu có trình độ bậc nhất, bước ngoặt của trận đấu chỉ đến từ những quyết định nhỏ nhất. Với việc Chovy đi lane rất tốt kể cả trong việc farm và trao đổi chiêu thức, anh ta còn có Nidalee chạy ra hồi máu khiến cho Karma của Keria phải chạy ra mid để cover cho Faker. Để Gumayusi lại một mình trên top, anh ta chỉ có thể last hit khi mà Pyke không lộ mặt trên bản đồ. Nắm được điều đó, Nidalee đã bỏ cả rồng lẫn cua cho Viego để đánh một pha từ mid lên top, kéo 4 người để trụ cặp bot của Team One với mục đích là đánh sập ý đồ dùng cặp bot early mạnh, khiến Team One dù có được mục tiêu lớn nhưng không còn lợi thế về chất tướng. Những tình huống sau đó chỉ còn là hệ quả của chuỗi domino. Ruler có huyết kiếm sớm và có lượng hồi phục khổng lồ. Gen.G có lợi thế trước pha giao tranh rồng. Doran Tele bị hớ khiến King đép trụ mid dễ dàng, giữ được thế mid, ăn được rồng 2, phá vỡ ý định ép trụ sớm và dồn tiền cho Caitlyn của Team One. Gen.G bảo vệ thành công ngôi vô địch MSI 2025 một cách đầy xứng đáng. Guma goes down, Keria goes down, Gen.G, they did not falter on the road to MSI, they didn't fail here in Vancouver for 23 series, they have chased perfection and now they found it. Kết luận, với một đội tuyển tay to và não cũng to như Gen.G, chỉ cần cho họ một cơ hội ở giai đoạn laning, họ sẽ dần bóp nghẹt và bạn sẽ mắc sai lầm khi cố gắng gỡ gạc lại thế trận. Và đây là toàn bộ vấn đề kỹ năng của ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại.